si sẽ ai kết con sân lên nó si ai ai cũng xin nó em xin khóc cho phải em nó cũng là xin nó vào ngay trong video này để cập nhật xu hướng trang điểm 2025 nào các em ơi. Nếu chúng ta quan sát một vòng thì sẽ thấy năm nay màu nâu lên ngôi rồi đúng không nào? Nâu mocha, nâu sô-cô-la và màu caramel rất ngọt ngào, rất cá tính nhưng cũng không kém phần trẻ trung đúng không? Đầu tiên thì mình sẽ make up phần mắt trước nhé, để đảm bảo lớp nền về sau được sạch. Mình sẽ sử dụng một màu nâu da trước rồi apply những cái màu nâu theo mức độ đậm dần ở sát phần chân mi để tạo hiệu ứng chiều sâu cho đôi mắt. Để đôi mắt có cái điểm nhấn sắc nét một chút xíu thì mình sẽ làm một đường undercut, sau đó thì mình sẽ thêm một phần nhũ sáng ở đầu mắt. Để cho đôi mắt thêm phần to tròn long lanh thì mình sẽ sử dụng một mã mi tai thỏ và gắn dài ra phía đuôi. Cái phần lông mày thì mình sẽ ưu tiên lông mày gầy sợi tỉ mỉ, vừa cá tính vừa sang chảnh và cũng vừa hiện đại. Về phần nền thì mình sẽ lựa chọn một lớp nền không quá lì cũng không quá bóng, tập trung xử lý phần khối thật là nâu để nó vừa quyến rũ vừa sexy và vừa có chiều sâu. Phương pháp tạo khối này sẽ rất là phù hợp với những bạn nào mà cá tính và đặc biệt những bạn nào mà muốn là mình sẽ có một cái vẻ đẹp khỏe mạnh nhé. Kết thúc layout thì mình sẽ chọn một cái màu son nâu cùng tông với màu mắt luôn để tổng thể được thực sự là hài hòa. Chúng ta nên lưu ý đó là khi mà sử dụng cái layout makeup với màu nâu như thế này thì chúng ta nên sử dụng cái phương pháp là chúng ta nên sử dụng các cái phấn bronzer hay còn tố tức là tạo khối, chúng ta cũng nên chọn theo hướng màu nâu nhé, tránh trường hợp là cái phần mắt của chúng ta thì màu nâu thì còn phần khối thì lại là màu lạnh thì nó sẽ không thể nào mà nó matching được vào với nhau và tổng thể nó cũng sẽ không được ăn nhập hài hòa. Ok, cảm ơn mọi người đã xem hết video và nếu yêu thích thì hãy nhớ thả tim và ấn follow để ủng hộ cái kênh chúng mình nhé. Mời mọi người ngắm nhìn một số những cái số kết quả nha. Bye bye mọi người.